chỉ nổi tiếng với những cánh đồng hoa sen tỏ hương thơm ngát, vẻ đẹp thơ mộng trăm hoa đua nở quanh năm ở làng Hoa Sa Đéc, hay những cánh đồng lúa bạc ngàn cò bay thẳng cánh. Đồng Tháp còn có những khu du lịch sinh thái trải nghiệm làm nao lòng du khách gần xa. Một trong các điểm du lịch Đồng Tháp nổi bật là vườn quốc gia Tràm Chim. Khu Ramsar có tầm quan trọng quốc tế, xếp thứ 2000 trên thế giới và thứ tư ở Việt Nam. Với khung cảnh thiên nhiên tươi đẹp, thanh bình, cùng một bầu không khí trong lành thoáng đãng, đến vườn quốc gia Tràm Chim chắc chắn sẽ mang lại cho bạn những trải nghiệm tuyệt vời. Vườn quốc gia Tràm Chim là vùng đất nằm trong địa phận của 7 xã: Tân Công Sính, Phú Đức, Phú Thọ, Phú Thành A, Phú Thành B, Phú Hiệp, thị trấn Tràm Chim thuộc huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp. Vườn quốc gia Tràm Chim có tổng diện tích hơn 7.500 hecta, là mô hình thu nhỏ đặc trưng của vùng Đồng Tháp 10, với hệ sinh thái đa dạng, nơi khám phá những nét đặc trưng của miền Tây sông nước. Vùng đất 6 tháng đồng khô cỏ trái, 6 tháng nước ngập trắng đồng này là nơi phát triển của thảm thực vật phong phú với hơn 130 loài khác nhau. Hệ động vật ở đây nổi bật với hệ chim nước giàu có, gồm 233 loài thuộc 25 chi, 49 họ. Trong đó 88% được tìm thấy vào mùa khô, chiếm 1/4 tổng số các loài chim đã phát hiện ở Việt Nam. Và đặc biệt là loài xíu đầu đỏ, lớn nhất trong họ hạt, một tài sản thiên nhiên vô giá của vườn quốc gia Tràm Chim. Thể cá ở vườn quốc gia Tràm Chim cũng không kém phần phong phú, vừa đóng vai trò cân bằng sinh thái, vừa là nguồn thức ăn cho các loài chim. Trong đó có một số loài cá nằm trong sách đỏ Việt Nam. Mùa nước nổi từ tháng 8 đến tháng 11 âm lịch, khoảng tháng 9 đến tháng 12 dương lịch là mùa du lịch vườn quốc gia Tràm Chim. Khung cảnh ngập nước, xanh tốt, điểm xuyến sắc hồng của hoa sen, hoa súng bừng nở. Nguồn sản vật trở nên dồi dào và các loài chim như tụ họp về đây dự tiệc. Vào khoảng thời gian này cũng là mùa chim sinh sản. Đến đây, các bạn sẽ được tận mắt chứng kiến cuộc sống sinh sôi nảy nở của những loài chim, cảnh vật thiên nhiên sống động, đồng thời có dịp lưu giữ mãi hình ảnh đẹp về nơi đất lành chim đậu này. Bạn sẽ được ngồi trên xuồng len lỏi dọc theo những dòng kênh xanh mát, ngắm nhìn đủ loài chim đang bay lượn tìm mồi, cất tiếng gọi bầy huyên náo cả không gian. Từng đàn chim cả trăm con sải cánh tạo nên một cảnh tượng thanh bình, quyến rũ. Chiếc xuồng ghé nước đưa bạn đến chiêm ngưỡng vẻ đẹp của những cánh đồng sen hồng, sen trắng, năng kim dương mình trong nắng. Vài con chim chích màu đỏ tươi, lông xanh thẳm, cứ thoát ẩn thoát hiện trong lùm cỏ năng như đang chơi trốn tìm cùng du khách. Đặc biệt các bạn còn được tham gia khám phá thu hoạch lúa trời, hay còn gọi là lúa ma. Một loài lúa rất đặc biệt, vì vào mùa nước nổi, các loài thực vật thân cỏ khác sẽ bị nước nhấn chìm. Chỉ riêng lúa trời là sinh sôi phát triển, nước dâng lên đến đâu, lúa vươn lên đến đó. Đây sẽ là hồi ức về cuộc sống xa xưa của cư dân Đồng Tháp 10 mà các bạn sẽ nhớ mãi. Mùa hoa hoàng đậu ấn được xem là đặc sản xứ này, thường bắt đầu khai sắc từ tháng 12 đến tháng 2 hàng năm. Hoa nở đồng loạt từ 11 giờ đến 14 giờ trong ngày, tạo thành một thảm hoa vàng rực rỡ nên thơ.
khiến ai đến chiêm ngưỡng đều bị mê hoặc bởi vẻ đẹp của hoa hoàng đậu ấn. Khi đến Đại Vọng Cảnh, xuồng sẽ dừng hẳn để bạn leo lên tầng cao, thỏa thích ngắm nhìn toàn cảnh một màu xanh bát ngát của vườn quốc gia Tràm Chim. Thả hồn theo những cơn gió nhẹ mơ man, cảm nhận sự gần gũi với thiên nhiên và cảm thấy lòng bình yên đến lạ. Một điều thú vị nữa ở Tràm Chim đó là ngắm hoàng hôn. Mặt trời như một quả cầu chán ánh bạc, với những dần hào quang đủ màu rực rỡ bao quanh, từ từ chìm xuống phía đường chân trời. Cả một vùng sông nước chợt hồng lên rạng rỡ, gán chiều hắt lên mặt nước những mảng màu loang lổ bởi sự pha trộn màu đa sắc huyền ảo. Thật sự là một tuyệt tác của thiên nhiên. Một điều chắc chắn rằng ai đã đến Tràm Chim sẽ ấn tượng mãi về cảnh sông nước và tình người nơi đây.